Nè mọi người, Bahoka đang dọc theo hành trình khám phá của đường tơ lụa. Cũng dọc theo của đường tơ lụa này mà có rất là nhiều những nhân vật nổi tiếng. Như là đường Huyền Trang cũng đi theo con đường tơ lụa để mà đến Thiên Trúc. Hiến sinh Tang San Zang,参见女王陛下. Ngày xưa thì người ta đi dọc theo con đường tơ lụa bằng lạc đà. Còn ngày nay thì mình sẽ đi khám phá con đường tơ lụa bằng tàu cao tốc của Trung Quốc, xuyên qua rất là nhiều thành phố. Từ Tây An tới Lan Châu, tới Chương Dịch, tới Gia Dục Quan và cuối cùng là ở Tôn Hoàng, sau đó sẽ tới Tân Cương. Cùng bắt đầu khám phá hành trình ngày hôm nay. Cẩm đi vệ xòe cánh. Phần 1. Thành Trường An. Mình đang có mặt tại Tây An Thị. Ngày xưa thì nó có tên là Trường An, có nghĩa là an bình vĩnh cửu. Và đây từng là kinh đô của 13 triều đại phong kiến của Trung Hoa và là tứ đại cố đô của thế giới. Thành phố có lịch sử hơn 3.000 năm này, nổi tiếng đình đám nhất dưới thời của Đại Đường. Trời ơi, bữa nay cầm đi về đi xe đạp nha. Đường chiều đã biến thành Trường An trở thành chốn phồn hoa đình đám hưng thịnh bậc nhất và là thành đô lớn nhất của thế giới vào thời đấy. Còn ngày nay Tây An vẫn giữ phong độ là nơi du lịch có tiếng và là đô thị phát triển hiện đại của Trung Hoa với dân số là khoảng 12 triệu người. Ở ngoại thành cố đô là khu công nghệ cao thế này khiến cho những ai luôn nghĩ rằng cứ Tây An là cổ kính cũng phải giật mình. Còn nếu được tái hợp xuyên không thì chắc chắn những bậc đế vương ngày xưa như là Tần Thủy Hoàng, Lưu Bang, Tùy Văn Đế, Đường Cao Tổ, Đường Thái Tông hay là Võ Tắc Thiên xúm lại thì sẽ trảm ngay kẻ nào dám khuấy động long mạch của kinh đô. Bởi vậy ngày nay thì đến Tây An mọi người sẽ thấy một cái bức tường thành rất là lớn và theo quy hoạch tránh phong ấn của các bậc tiên đế thì Tây An phải bảo toàn được những cái di tích ở bên trong tường thành này. Trời ơi, một cái bức tường thành rất là rộng lớn, bề ngang tới gần 16 mét. Quá trời rộng luôn. Người ta lên đây đổ xô lên đây chơi và chụp hình rất là đông. Cái vậy? Và bình thường nếu mà không phải ngày lễ thì gì vậy trời? Và bình thường nếu mà không phải ngày lễ như thế này thì người ta còn cho chạy xe đạp vòng quanh theo cái khung thành này nữa. Khung thành này dài tới 20 cây số rồi nha, rất là khủng. Một cái chu vi bao quanh thành cổ Tây An. Vào thời nhà Đường thì tường thành có chu vi là 35 cây số, diện tích là 84 cây số vuông, gấp 10 lần thành Trường An ngày nay, gấp 2 lần thành Trường An của nhà Hán và gấp 7 lần thành La Mã cổ đại. Xin chụp hình giữa rồi. Có con Hoàng nữa nè. Chụp hình. Quay bãi chụp kìa. Một cái bức tường thành mà rộng còn hơn là cái đường hai làng ở dưới quê mình nữa coi nè. Đi hoài không hết luôn, không gãy cặp trò luôn. Trên này người ta còn có thể thuê xe đạp để mà chạy nữa. Chạy hết cái vòng này là gần bao nhiêu? 1 tiếng đồng hồ hả? Để chạy hết một cái vòng này. Wow. Đây có thể nói là bức tường thành được giữ tốt nhất tại Trung Quốc. Một bức tường cổ đã bao nhiêu năm rồi? Tường thành này đã gần 700 năm rồi cha ơi. Cẩm đi vệ xòe cánh. Trời ơi, tới nhà Đường là phải chụp hình với những cái mẫu hậu nhà Đường. Đơn đặt hàng trang phục truyền thống ở Trung Quốc tăng lên có một nguyên nhân quan trọng, đó là do các hoạt động du lịch cổ trang đang bùng nổ ở Trung Quốc, đặc biệt là ở các điểm đến chứa đựng nhiều yếu tố lịch sử, tiêu biểu là thành phố Tây An. Chào
cây dù nó đẹp á. Và ở Tây An nếu mà mọi người muốn thuê những trang phục cổ trang như thế này, hóa trang thành những triều đại của Trung Hoa, hay là thích triều đại nào thì biến thành triều đại đó, thì đây chính là một cái khu chợ rất là thích hợp. Đồ ở đây rất là nhiều, đa dạng và giá cả thì rất là rẻ. Trời, cái gì vậy? Đây, khu chợ lên lầu thôi là tới. Nhất Châu Hán Phục. Lên trên ha. Mà đây là cái nơi mà chuyên về đạo cụ. Có kiếm nè, lồng đèn nè, có quạt nè, cho thuê tất tần tật luôn. Rất là vui, giống như một cái đại hội võ lâm vậy đó. Ai tới đây cũng phải thuê đồ hết trơn, đặc biệt là Hán Phục nha. Những chỗ khác thì mình sẽ thấy đồ dân tộc như là Mông, Mao, Tạng. Thì ở đây là chuyên về đồ nhà Đường, đồ nhà Thanh, đồ nhà Minh. Chứ tôi sao? Chu Y Thiên 20, 20. 20 tệ lấy không? Quỷ à. Trời ơi, lần đầu tiên mình thấy cả một cái khu chợ mà chuyên dành một cái không gian để chuyên cho thuê đồ trang phục, trang điểm luôn. Khu này rất là vui, quá trời tấp nập rồi, ai cũng đổ lên đây, người lớn trẻ nhỏ gì cũng lên đây để mà thuê trang phục hết. Thấy không? Cả một cái khu chợ luôn trời. Quá trời đông rồi. Ở đây không phải là đồ cho bán đâu nha, mà toàn là đồ thuê thôi. Một bộ như thế này thôi mà, một bộ nữ trang điểm mà thay đồ luôn là tầm nhiêu ạ? 180 tệ. Nhiều lắm nha. Đây là chuyên cho thuê tóc nè, ai mà tóc ngắn gì đó thì đội vô một cái là thành tóc dài đúng kiểu cổ trang luôn. Có đàn nữa nè, lên tỳ bà. Quá trời rộng khu này à. Đồ dân quốc cũng có luôn. Đồ dân quốc mà hôm bữa ông kia muốn nói lộn, đồ quốc dân. Vui quá trời luôn. Cái này mùa đông mặc đâu có được đâu, thì rất là mỏng, phù hợp để mặc trang phục mùa hè hơn. Mùa này rất là thích hợp nè. Đây trang điểm rất là náo nhiệt, làm rần rần. Nữ phải làm tóc, còn nam thì đơn giản hơn nè. Ồ, đợi đông dữ rồi. Nè, đậm chất kiếm hiệp nè. Kêu bạn này là chào cái coi. Nhớ không? Hi, chào. Dễ thương ha. Bữa nay gặp cô Long rồi. Đẹp ha. Hậu khăn. Ôi, nhà Đường này nhà gì đây? Đẹp quá ha. Trời ơi, Cẩm Y Vệ đang lạc lối giữa một triều đại nhà Đường. Rất là nhiều cô gái trong trang phục nhà Đường đang tìm chỗ, những cái góc cổ kính để mà có thể chụp hình hoài niệm về một thời rất là hưng thịnh của triều đại nhà Đường thời ấy. Rồi chụp hình. Sau lưng mình đó chính là một cái tháp chuông. Tháp chuông bây giờ là một cái bùng binh. Mọi người tất cả những ánh sáng, mọi sự chú ý đều dồn vào tháp chuông. Rồi đợi chút nữa tháp chuông sẽ điểm đúng 12 canh giờ, cũng là giờ Trung thu và cũng là một cái ngày lễ rất là lớn của Trung Quốc, đó chính là lễ Quốc Khánh. Đều đổ về đây để mà chụp hình vui chơi. Xung quanh đây rất là đông đúc nhộn nhịp. Và đây là một cái viện bảo tàng mà có thể người ta đã khai quật ở đây về những cái di tích khảo cổ của một cái thời kỳ giao thương giữa phương Tây và phương Đông, giữa thành Trường An với Ba Tư hay là La Mã. Đây là những cái dấu tích còn lại. Ở đây người ta còn thấy một cái khoảng đất với rất là nhiều những cái di vật ngày xưa đã hơn 1000 năm.
Nào là có cái gì? Có những cái đồng tiền, những cái tượng và những cái mặt hàng ngày xưa người ta giao thương giữa phương Tây và phương Đông. Trên này còn có một cái bản đồ về cái hành trình giao thương con đường tơ lụa nữa. Con đường tơ lụa có lịch sử đã hàng ngàn năm, có tổng chiều dài là khoảng 4.000 dặm, tức là khoảng 6.500 cây số. Và trên bản đồ ngày nay thì người ta xác định thành phố Tây An chính là xuất phát điểm. Từ Tây An thì các thương nhân đã đi theo trục chính qua hành lang Hà Tây, Trương Dịch, Lan Châu, rồi tập kết cuối cùng ở Ngọc Môn Quan tại Đôn Hoàng, cửa ải của Trung Nguyên trước khi tiến vào Tây Vực và đến với Tây Phương. Rất là nhiều mặt hàng đã được trao đổi, nhưng mà quan trọng nhất cái mà người ta không hề để ý tới đó chính là văn hóa và tín ngưỡng. Tính ra thì kinh tế xuất nhập khẩu đã xuất hiện hàng ngàn năm trước. Nhờ giao thương như vậy mà Tây An trở thành cái thành đô quốc tế với hơn 70 quốc tịch đổ dồn về đây. Nhà đường xuất khẩu nổi tiếng nhất đó chính là trà, gốm, thuốc súng, tơ tằm và giấy. Con đường tơ lụa đã bắt đầu từ thời nhà Hán. Lúc đó thì giới quý tộc của La Mã rất là thích tơ lụa của Trung Hoa, đến mức mà họ cho căn lụa lên và đổi chỗ lụa đó bằng với số vàng tương đương. Chuyện cũng nói rằng nữ hoàng Ai Cập Cleopatra cũng rất là thích diện những chiếc váy lụa đến từ Trung Quốc mà thôi. Thành Trường An ngày xưa thì có hai khu chợ. Khu chợ phía đông thì để buôn bán ở trong nước và chợ phía tây là để giao thương với nước ngoài. Vì vậy mà từ đông tây, tông si trong tiếng Trung cũng có nghĩa là vật phẩm cho tới ngày nay. Đây là một cái di tích minh chứng cho cái sự tồn tại của con đường tơ lụa cổ xưa. Ở đây hoàn toàn miễn phí, mọi người có thể tới đây để tham khảo và xem những cái di tích cổ vật vào thời kỳ Đại Đường. Và một trong những cái show tái hiện có thể nói là đỉnh nhất thời điểm hiện tại đó chính là con đường tơ lụa. Một cái sân khấu rất là lớn như thế này mà đây dành riêng cho cái việc đó là biểu diễn thôi. Lần đầu tiên mình ngồi trên một cái khán đài có thể nói là di chuyển luôn. Gì? Bối cảnh không có thay đổi nhưng mà chỉ có sân khấu là thay đổi thôi. Ủa, bối cảnh không có thay đổi, chỉ có khán đài làm dịch chuyển, làm cho mọi không gian đều di chuyển từ cái thời điểm này cho tới không gian khác. Vé ở đây là 268 hay nhiêu? Gần 300 tệ một vé. Và cũng như là những người đi buôn trên con đường tơ lụa đã phải trải qua rất là nhiều những khó khăn và gian khó, rồi họ cũng quay về nhà tại thành Trường An. Một cái show vừa cảm động, thể hiện được đẳng cấp trình diễn, cũng như là kể một cái câu chuyện về một cái thời kỳ giao thương giữa triều đại nhà Đường với các nước lân cận rất là hay. Đoàn thương buôn đến Tây Phương phải đối mặt với rất là nhiều những gian nan và thiên tai thảm họa, cũng như là gặp phải những cái bọn cướp ở trên sa mạc hoang vu. Và cũng như là những người đi buôn trên con đường tơ lụa đã phải trải qua rất là nhiều những khó khăn và gian khó. Nào là có chó sói nè, có núi tuyết nè.
Nhiều huynh đệ ở trong đoàn Thương Buôn đã phải bỏ mạng ở xứ lạ, kết thúc chặng đường và những người còn lại vẫn phải đi tiếp. Có núi tuyết nè, có núi lửa, rồi đi tới Hỏa Diệm Sơn. Một cái màn trình diễn rất là ấn tượng, rất là nhiều hiệu ứng. Nói chung là đây là một cái show diễn rất là đỉnh cao. Rồi tới những cái hang động Phật giáo rất là khủng, cũng như là và cuối cùng là tới tận châu Âu. Để cầu bình an thì đoàn Thương Buôn cố ghé qua xứ sở của Bà La Môn, còn gặp Cao Tăng Đại Đường Đồng Hương. Họ cầu mong thuận bờm xuôi gió. Tượng Đại Phật này ngày nay nằm ở đất nước Afghanistan, tuy nhiên đã bị Taliban phá hủy. Rồi họ cũng quay về nhà tại thành Trường An. Tây An còn gắn liền với một bậc cao tăng lừng danh thiên cổ. Một trong những nhân vật rất là nổi tiếng dưới thời nhà Đường đó chính là Đường Huyền Trang, một nhà sư cực kỳ nổi tiếng. Dù là bị cấm đi sang Thiên Trúc để thỉnh kinh, nhưng mà dưới thời của Đường Thái Tông thì nhà sư Trần Huyền Trang đã đi vạn dặm đến Thiên Trúc để mà thỉnh kinh. Và sau khi thỉnh kinh về thì nhà Huyền Trang đã mang tất cả những kinh sách để mà dịch thuật trong chùa Đại Nhạn. Ở đây mọi người thấy một bức tượng của ngài Huyền Trang rất là hiên ngang, tiến thẳng về Thiên Trúc để mà thỉnh kinh. Lúc đầu thì tháp này rất là nhỏ và được vua Đường Thái Tông ra chiếu chỉ để mà chứa những kinh sách, và là nơi tạo nhân duyên để mà Đường Huyền Trang có thể ở đây để mà soạn kinh và biên dịch, chuyển sang Hán ngữ và truyền bá Phật Pháp đến thời nhà Đường. Với đường xa vạn dặm mà vẫn có thể một mình đi sang Thiên Trúc với rất là nhiều những gian nan khó khăn, nhưng mà cuối cùng thì sau hơn 20 năm thì ngài đã quay trở về thành Trường An, và có thể nói thành Trường An đã chào đón ngài rất là long trọng. Dưới thời của Võ Tắc Thiên thì có thể nói bà là một trong những người cũng rất là sùng bái đạo Phật, và với sự kính trọng của mình thì bà đã cho tu sửa lại tháp Đại Nhạn. Rất là đông người đến đây để mà chụp hình với bậc thầy sư thầy Huyền Trang. A Di Đà Phật, qua đây thì thầy thấy rất là vui. Rồi thầy có nghe về Đại Đường nhiều chưa? Giờ tới Đại Đường thấy sao? Dạ thấy rất là hoan hỷ, rất là vui. Dạ. Thầy có muốn nhắn nhủ gì tới bá tánh không? Cầu cho quốc thái dân an,
thiên hạ nhân dân được hưởng thái bình. Các nơi cũng nên qua đây tham quan để biết cái danh lam thắng cảnh, cái lịch sử của đất nước. Rồi bây giờ thầy đi được những đâu rồi? Đi cũng nhiều nơi. Cảm ơn thầy. Rất là ngưỡng mộ và rất là hoan hỷ khi mà được đến thăm Tháp Đại Nhạn, một cái nơi chứng tích cho ngài Trần Huyền Trang. Có thể nói ngày xưa Đại Đường là một trong những cái triều đại mà có sự giao thương rất lớn, mối giao hữu với nhau về Phật giáo, đặc biệt là xứ sở Thiên Trúc với Đại Đường. Phía sau lưng Tháp Đại Nhạn chúng ta sẽ được tham quan một cái hai phòng trưng bày rất là quan trọng. Chính giữa đó chính là một cái đại tượng để tôn thờ bức tượng của ngài Huyền Trang, và hai bên đó chính là chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng và thấy tận mắt những cái bộ kinh do ngài Huyền Trang biên soạn và dịch từ tiếng Phạn sang tiếng Hán. Và chúng ta cũng có thể chiêm ngưỡng một cái bức tranh được tạc bằng đồng rất là lớn như thế này, kể về cái quá trình mà từ lúc sinh ra tại Lạc Dương của ngài Huyền Trang cho lúc ngài quyết tâm đi đến Thiên Trúc để thỉnh kinh và trở về Đại Đường, và đã xây cái Tháp Đại Nhạn như thế nào, và cũng như cuối đời thì ngài viên tịch ra sao. Có thể nói là một cái hành trình rất là dài của một cái bậc chân sư, một cái công trình biên soạn và biên dịch kinh Phật có thể nói là khổng lồ. Có thể nói là ngài đã cắt công đi rất là xa, còn có quãng đường rất là dài để mà đi học Phật. Có thể nói là một trong những người đầu tiên trên thế giới mà đi du học du học từ Trung Quốc mà sang tận xứ Thiên Trúc để đi du học Phật. Khi mà trở về thì phải dành rất là nhiều công sức để mà biên dịch và soạn kinh Phật khổng lồ mà chúng ta thấy ở đây. Và sau đó thì ngài Đường Thái Tông đã rất là hoan hỷ và cho ngài một cái chốn nho nhỏ ở trong thành Trường An để mà có thể an tâm và tập trung vào cái việc đó là vừa giảng dạy Phật Pháp cũng như là biên soạn kinh Phật. Từ đó thì Tháp Đại Nhạn đã ra đời và còn tồn tại cho tới ngày nay. Có thể nói thì Đường Huyền Trang là một trong những nhân vật rất là đình đám, rất là nổi tiếng, đặc biệt là trong bộ phim Ta Du Ký. Có chào Thầy Thiên ơi. Ôi, gì phải đòn dữ vậy? Dễ sợ. Bà la sát kìa. Biết khuyến. Dữ dằn luôn. Tôn Ngộ Không ở đây hát được. Và cách thành Trường An khoảng 30 cây số về phía nam có một cái ngôi chùa ghi dấu lại tình kết nghĩa huynh đệ giữa Đường Huyền Trang và Đường Thái Tông Lý Thế Dân. Đó chính là chùa Quan Âm Cổ Tự. Ôi, một cái cây ngân hạnh rất là khổng lồ, 1400 năm tuổi, không thể tin nổi luôn. Chính tay vua nhà Đường, đó chính là Đường Thái Tông Lý Thế Dân đã tự tay mình trồng cái cây ngân hạnh, cây bạch quả này ở chùa Quan Âm Thiền Tự. Ở đây gọi là làng La Hán, cách thành phố Tế An 30 cây số. Ôi, vào mùa thu thì mọi người sẽ thấy cái cây này chuyển màu vô cùng rực rỡ. Trời, chưa thấy cây bạch quả nào mà đẹp và lớn khổng lồ thế này. Trước đêm mà Cao Tăng xuất hành đi Thiên Trúc, viên thuật tướng Lý Thuần Phong đã quan sát thiên tượng, thấy phía nam của thành Trường An có ánh sáng huyền diệu, cho rằng Bồ Tát hạ phàm, thời thới ắt hưng thịnh, nên chắc chắn sẽ có bậc thánh nhân tái thế,
nên đã bẩm cho bệ hạ chuẩn tấu cho Huyền Trang sang Tây Thiên, còn bố trí cho hai người làm lễ xuất hành cầu an tại Quan Âm Tự. Chính tại nơi đây thì Đường Thái Tông đã trồng một cái cây ngân hạnh để mà tưởng nhớ và kết tình huynh đệ với Đường Huyền Trang. Cây này thì có Đức Bồ Tát Quan Âm tọa lạc. Cây này tuổi đời là 1400 năm. Mình trải qua luân hồi rất là nhiều kiếp thì mình mới được chiêm ngưỡng được cái cây hạnh nhân này, cũng như gọi là cây bạch quả đó quý vị. Người Trung Quốc gọi cây bạch quả là tiên nữ. Nhìn cái cây giống như một cây thần, rất là thần tánh, thần tiên. Đứng cái cây, đứng kế cây thần, cây bạch quả này để hưởng tuổi thọ, một chút sinh khí của thiên liêng, một cái cây mà đã chứng kiến biết bao nhiêu triều đại. Công元623 Thẳng Trưng mà. Thẳng Trưng. 628 Đường Tăng. Vậy mà Đường Tăng hả? Đường Tăng. Phải Đường Tăng không? Quan Niên Chiên.他来这里看一眼. Ông Đường Tăng lại đây nhìn đó. Đi ngang qua. Uống vô sức khỏe. 晴天阴雨都是水位就是都是这么高，也不涨也不落，也不涨也不落。 Rồi múc lên thử coi. Cái nước là lúc nào cũng không thay đổi nha. 泉上有一颗千年古银石，就是源头在上面。源头在上面。然后冒到我们这儿。 nguồn nước là từ cái cây 1000 năm á là đi qua đây. Thấy vậy? Mà sao chảy?源头在上面。 Múc lên thử coi, múc được Cái không? nguồn nước mà. Tức là nguồn nước này là nó không tăng không giảm, nó cứ vậy hoài. Nước uống này là rất là tốt nha. Mùa đông nước ấm, mùa hạ nước lạnh. nước này á. Hay quá vậy. Uống nước thần nha mọi người. Ồ, được uống nước thần nha. 1000 năm á. Lấy cái giá bự vậy. Cái nồi này để bà trụng phở. Có gì hơn mà. Chữ chị hơn mà. 这个吃肉喝了都不拉肚子。 Trời ơi. Cho ăn chữ chị hơn. 你喝。 Húp nước thần, nước trong veo luôn trời, như được lọc vậy đó. Đây là cây giếng 1400 năm. Hồi giờ Uống này, được á. Không thiệt mà. Đây là cây giếng. Nãy cho sủi cho Phan. Lấy cái nước này là nấu cơm không ở đây. Ồ, dữ dằn. Nước này dùng để nấu cơm quán này hả? Đây là con đường đi vào chùa Quan Âm Cổ Tự. Trong này có một cái cây đại thụ, chúng ta hãy cùng vào trong nha. Nhờ mùa thu thì ở đây sẽ vàng rực, bởi vì lá sẽ rụng xuống cả một cái thảm ở dưới gốc cây hả, sẽ vàng óng luôn. Màu đẹp ha. Bây giờ là mùa thu cứ bắt đầu đổi qua màu vàng, toàn là màu vàng không à, rực rỡ luôn. Ôi đẹp quá. Nhìn chưa, lá vàng rồi bầu trời xanh ha. Đẹp quá. Mình phải gọi là tổ của cây. Thấy cái hạnh của quý thầy ở bên đây tu hành rất là thanh tịnh, rất là trang nghiêm. A Di Đà Phật chia sẻ với quý Phật tử. Cái ngân hạnh do hoàng đế trồng vẫn còn, vậy thì hoàng cung do Lý Thế Dân xây còn không? Hãy đi xem thử nha. Của Đại Minh Cung. Cung điện này thì trong 200 năm là nơi ngự trị chính của các hoàng đế nhà Đường, và được xây dưới thời của Đường Thái Tông. Lúc mà Đường Thái Tông tiễn phi tần thì Võ Tắc Thiên, người con gái họ Võ, làm tài nhân ở trong cung này nè. Rồi sau đó khi mà lên hoàng hậu lên ngôi thì bà đã chuyển kinh đô về Lạc Dương. Người ta mô phỏng lại một cái cung thành, cổng thành để mọi người có thể hình dung được ngày xưa cái Đại Minh Cung nó to lớn như thế nào. Nếu như mà Bắc Kinh có Tử Cấm Thành thì Tây An chắc chắn có Đại Minh Cung. Bắt đầu thì nơi này là một cái bộ phận của vườn Thượng Uyển vào thời Tùy Đường. Sau đó thì Đường Thái Tông lên ngôi đã xây dựng cung Vĩnh An cho cha của mình là Lý Quyên. Nhưng mà cung điện chưa xây xong thì Lý Quyên đã qua đời. Hơn 1300 năm trước thì đã có 13 vị hoàng đế lần lượt vào và ở làm việc trong cái tòa cung điện hùng vĩ tráng lệ này. Cung điện rộng 3,2 cây số vuông, lớn gấp 5 lần Tử Cấm Thành ở Bắc Kinh và được xem là hoàng cung lớn nhất thế giới vào thời đó. Gọi là bức tường của
hàm Nguyên Điện ngày xưa. Mọi người thấy còn rất là cổ kính ha. Trời ơi, chạm vào một cái tường gạch giá trị lịch sử 1400 năm. Quá trời rộng luôn cơ kìa. Một cái cung điện Đại Minh rất là khổng lồ. Sau khi đường Cao Tông kế vị thì ông cho rằng Thái Cực Cung quá ẩm ướt nên đã cho tiến hành một đợt mở rộng Đại Minh Cung trên một cái quy mô hết sức lớn vào năm Dương Sóc thứ hai và đổi tên thành Bồng Lai Cung, sau đó chuyển vào ở và làm việc cùng với Võ Tắc Thiên. Cung điện khổng lồ này thì gồm có hai phần chính, đó là nội đình và ngoại đình, gồm có Đan Phượng Môn, Hàm Nguyên Điện, Tuyên Chính Điện, Tử Thình Điện và Huyền Võ Môn, tạo thành một cái đường trục chính với hơn 100 cung điện, đình đài và thủy tọa lớn nhỏ khác nhau. Quá danh tống bậc luôn vậy. Hàm Nguyên Điện này thì cao khoảng 20m và bề ngang là gần 80m. Hàm Nguyên Điện này thì được xây vào năm 664 bởi Đường Cao Tông. Tức là nếu mà mọi người coi phim Đường Cao Tông Lý Trị và Võ Tắc Thiên, trong bộ phim Võ Tắc Thiên truyền kỳ của Phạm Băng Băng thì người ta sẽ cho mọi người thấy cảnh tráng lệ của cái Đại Minh Cung này rất là hoành tráng. Quá trời rộng rồi. Hàm Nguyên Điện rồi tới Chính Điện nè. Chính Điện đây nè, vô số hậu cung nè, thấy không? Có bức tường thành là sao là vô hậu cung nè. Má, hậu cung này còn rộng hơn nữa trời. Có sông nữa kìa, đi bè đi thuyền nữa. Dã man thiệt. Rộng rồi có ngựa, rồi có nơi chơi gì đó, khúc quân cầu nữa. Vui quá à, ngày xưa vui quá à. Ngày xưa sao thấy mặc đồ rồi đẹp ghê trời. Và đây chính là Hàm Nguyên Điện, người ta làm một cái sa bàn mô phỏng lại Hàm Nguyên Điện ngày xưa cho mọi người thấy. Còn đây chính là Tuyên Chính Điện. Đây là nơi mà diễn ra các cuộc họp giữa các quần thần với hoàng đế hàng tháng. Một nơi cực kỳ quan trọng để bàn chuyện chính sự. Nói chung là những chuyện cơ mật, những chuyện quốc sự, đại sự. Bây giờ là một cái bãi đất trống, một cái khu công viên và đạt di tích là 5A ở Đại Lục. Một cái khu viên thôi mà giống như là một cái khu công viên Central Park ở New York vậy đó. Cung điện Đại Minh bị phá hủy khi mà Chu Ôn là người đã bắt vua Đường thoái vị cuối cùng. Và từ đó thì ông đã mở ra một cái triều đại mới, đó chính là Ngũ Đại Thập Quốc. Và sau đó thì Ngũ Đại Thập Quốc. Sau khi Ngũ Đại Thập Quốc xong là sẽ tới triều đại nhà Nguyên, rồi tới triều đại nhà Minh và cuối cùng là triều đại nhà Thanh. Đại Minh Cung bây giờ là một cái bãi đất trống làm nơi tập thể dục cho dân bản xứ và biểu diễn. Hãy xem Cẩm Mỹ Vệ ra tay đây. Cẩm Mỹ Vệ hô mưa gọi chủ, điều khiển rồng luôn, xoay vòng vòng. Quất này vô mặt bây giờ. Xoay đẹp vào. Khó lắm, thử đây nè. Mệt lắm nè. Lay lờ. Người ta đi từ dưới lên. Đẹp ha. Hào Khang. Trời ơi, người ta biểu diễn này ham không? Và ở ngay trung tâm của phố cổ Tế An, Trường An ngày xưa đó chính là tháp chuông và tháp trống. Tháp chuông là nơi đựng chuông, còn tháp trống là nơi có nguyên vàng trống. Tháp trống được xây vào năm thứ 3 thời Hồng Vũ dưới triều nhà Minh. Và nhìn qua bên kia mọi người sẽ thấy một cái tháp chuông. Giá vé để tham quan hai tháp luôn là 50 tệ và một tháp thôi là 30 tệ. Ôi, xung quanh này giống như là một cái trung tâm của Trường An vậy đó, rất là nhộn nhịp. Ngày xưa thì Trường An là một cái đô thị rất là nổi tiếng vào cái thời kỳ gọi là con đường tơ lụa ha. Trung tâm của mọi cái giao thương khắp nơi trên thế giới đổ về đây. Còn bây giờ thì khắp nơi trên thế giới lại đổ về thành Trường An để mà có thể hoài niệm lại một thời kỳ hưng thịnh nhất. Và ở đây còn có buổi diễn âm nhạc của thời nhà Đường nữa. Chúng ta hãy vào trong để lắng nghe âm nhạc của thời nhà Đường nha. Một cái khu phố rất là đông người, hàng quán tấp nập. Đây là khu phố ăn uống. Khu phố này là của người Hồi giáo nha.
Quay xuống đây nè, quá trời đông người dưới rồi. Chạy xuống. Ồ, quá đông rồi. Một cái khu phố đi bộ rất là nhộn nhịp. Toàn là những cái món ăn của người Hồi thôi. Trời ơi, một khu phố rất là vui, đông đúc tấp nập. Đặc biệt là hôm nay là đúng ngày của Trung Thu nữa, rất là đông người xuống phố để mà đi dạo. Mà không biết tại sao ở Trung Quốc này không có thấy bánh Trung Thu gì hết trơn á. Hình như là bên này văn hóa ăn bánh Trung Thu, ăn Tết Trung Thu không có còn nữa. Nhưng mà đặc biệt là hôm nay người ta rất là ăn mặc đồ cổ trang để xuống phố. Bao nhiêu năm rồi quay lại Trường An vẫn như thế. Chỉ có điều là người ta đông đúc hơn thôi. Ôi ôi, quá đông rồi. Rất là vui. Một cái con đường thẳng tắp luôn, toàn là đồ ăn. Những cái món ăn gọi là trứ danh của thành Trường An. Mọi người thấy đây người bán toàn là mặc đồ theo kiểu của người đạo Hồi giáo thôi. Đi xem một vài những món ăn đặc sản của thành Trường An nha. Đến Trường An mọi người phải thưởng thức một đặc sản, đó chính là xôi táo tàu. Đậu và táo tàu hấp lên rất là mềm và nhão như thế này. Hảo trư. Và đặc biệt mọi người thấy ai chưa? Tôn Lệ trong bộ phim Năm Ấy Hoa Nở Trong Vừa Tròn. Trong phim thì Tôn Lệ có bán loại xôi này nè, xôi táo tàu. Ngon quá hả? Ngon lắm luôn á trời. Nè, và đặc biệt là người ta còn có đóng gói như thế này nữa để mà mọi người mang về và chỉ cần hấp lại thôi. Một cái sửng nhìn hấp dẫn ghê luôn. Táo tàu ngọt, nếp mềm, dẻo, thơm. Đậu đỏ thì bùi. Đúng là món đặc sản trứ danh luôn. Ngon quá à, muốn ăn hoài luôn á. Ở Tây An này ai cũng ăn mì pan. Chữ pan là một cái chữ rất là khó viết, khó đọc. Chữ gì đâu mà chắc chữ này là chữ khó nhất trong chữ Hán luôn á ha. Chữ nhiều nét nhất luôn đó. Cái ghê được. Chữ gì mà chữ pán hả? Pán. Một sợi mì rất là dài mà mì nóng nha, không có miếng rau nữa trời. Tô mì gì nào mà mấy bạn nữ ăn được hay thiệt á. Ăn nãy giờ muốn tràn mỡ họng luôn. Không mất cay, rất là dễ ăn. Nước sốt rất là ngon, có vị ngọt nữa. Mà nó ít dầu mỡ nữa. Nhìn khô tưởng nó mì Quảng. Sợi mì gì đâu mà chà bá, còn hơn có bánh hỏi nữa. Cũng được á, nên thử món này khi mà tới Trường An nha. Mì pan, mì Trường Thọ. Trường An 12 canh giờ. Tại điểm du lịch này mang tên Trường An 12 canh giờ, đặt theo tên một bộ phim cổ trang ăn khách ở Trung Quốc. Du khách có thể mặc trang phục thời đường, thưởng thức ẩm thực, xem các chương trình biểu diễn nghệ thuật quy mô lớn. Ôi, chào mọi người, nếu mà các bạn muốn tìm hiểu và sống lại thời kỳ của nhà Đường thì đây là một cái địa điểm rất là thích hợp, gọi là Trường An 12 canh giờ. Nên đây mọi người sẽ gặp lại những nhân vật rất là nổi tiếng vào thời nhà Đường như là Đường Huyền Song, Đường Huyền Trang, Lý Bạch, Bạch Cư Dị, Đường Thái Tông và rất là nhiều nhân vật khác, đặc biệt đó là Dương Quý Phi. 云想衣裳花想容，春风拂槛露华浓。Mười con hết biết em ơi. Đâu vậy hả? Hả? Trời nói kẻ kìa. Ồ, đẹp quá. Dương Quý Phi ba số rồi đó.
为苍生祈福。 Bác đây các bác. Tăng đẹp ha. Quá đẹp luôn á. Trường An 12 canh giờ dựa theo một cái tên bộ phim rất là nổi tiếng, phim truyền hình và phiên bản điện ảnh. Trong này thì có rất là nhiều góc chụp hình cho bạn. Mọi người có thể mặc đồ, thuê đồ của nhà đường hoặc là những cái trang phục của thời khác vào đây chụp hình đều hợp hết. Wow. Đây chính là một cái sân khấu chính, mọi người thấy chút nữa sẽ có biểu diễn ở đây. Một cái tầng lầu với rất là nhiều lồng đèn, y hệt như là trong phim Trường An 12 canh giờ hay là Yêu Miêu Truyện mà mình thấy. Một thời kỳ nhà Đường rất là hoành tráng, mọi người ăn mặc rất là khang trang, đậm chất của triều đại cổ trang, những cái triều đại rất là nổi tiếng của Trung Hoa. Từ đây nhìn xuống thì thấy cả một cái con đường của thành Trường An rất là tráng lệ. Trời ơi, một người nhà quê như mình dân miền Tây bây giờ mới được về lên tới thành Trường An. Mọi thứ đều mới mẻ, mọi thứ đều mới lạ hết. Trong này có rất là nhiều những cái show trình diễn. Giá vé đi tham quan ở đây là 168 tệ và mở cửa từ 10 giờ sáng cho tới 10 giờ tối. Ôi, một cái sa bàn cho thấy là một cái thành Trường An ngày xưa rất là bao la và rộng lớn. Rất là nhiều tòa thành cổ và kia là Đại Minh Cung, nơi cư ngụ của những cái hoàng đế nhà Đường. Nói chung thì đây là một cái khu phức hợp và mình đang ở trong một cái tầng hầm. Chỗ này là rất là nhiều quán ăn nha, theo cách cổ trang. Mọi người thấy hả, đèn lồng ở thời nhà Đường rất là long lanh. Hôm nay là Trung thu nữa, mọi người đi chơi rất là vui, náo nhiệt. Nhân viên đều mặc đồ cổ trang thời nhà Đường cả. Và trong này thì mọi người có thể dành cả ngày để vui chơi ở trong này. Có rất là nhiều đồ ăn. Cả một cái khu như thế này cho bạn cái cảm giác quay về thời kỳ cổ đại, thời kỳ nhà Đường, rất là hưng thịnh của đại lục. Kìa bắn nước kìa, lai càng lớn thì bắn nước càng mạnh đó. Trời ơi, buổi tối thì nhất định mọi người phải đến thành Trường An tại trung tâm của Tháp Đại Nhạn. Là đầu tiên mình thấy một cái thành phố mà có tới 2 cái trung tâm đúng không? Một cái là Tháp Trống, Tháp Chuông và cái thứ hai đó là ngay tại chỗ này đây, tại Tháp Đại Nhạn. Wow, có thể đó là thành Trường An của Đại Đường hay là thành Tây An của thời điểm hiện tại vẫn giữ được cái nét rất là hoành tráng, giữ được cái phong độ của mình từ xưa cho tới bây giờ. Hãy nhìn đi, trời ơi, một cái con đường tràn đầy ánh sáng, những cái tòa nhà rất là long lanh, rất là đẹp.
những cái tòa nhà cổ được đánh đèn lên, chỉ toàn là màu đỏ thôi, cả một con đường như vậy. Không cần phải đợi đến Tết hay là những lễ hội thì ở đây mới có những cái phần trình diễn. Mà trong những ngày thường thôi thì ở đây cũng rất là đông người. Dòng người thì đi rần rần là mầm tấp nập. Trên đây có rất là nhiều những cái phần biểu diễn nhỏ nhỏ khác nữa, và ai cũng mặc cho mình những trang phục của thời nhà Đường để mà đi dạo. Những cái tòa nhà thì được treo lồng đèn đỏ. Một cái con đường rất là dài, trải dài từ đầu Tháp Đại Nhạn cho tới cuối đường luôn. Nói chung là đi dạo ở đây rất là nhộn nhịp, rất là vui.